Có một số điểm tương đồng giữa mô hình dịch máy sequence to sequence và các mô hình ngôn ngữ mà bạn đã làm quen trong tuần đầu tiên của khóa học này, nhưng cũng có một số khác biệt đáng kể. Chúng ta hãy cùng xem xét. Vì vậy, bạn có thể coi dịch máy như là xây dựng một mô hình ngôn ngữ có điều kiện. Đây là ý tôi. Trong mô hình hóa ngôn ngữ, đây là mạng neuron mà chúng ta đã xây dựng trong tuần đầu tiên, và mô hình này cho phép bạn ước tính xác suất của một câu. Đó là những gì một mô hình ngôn ngữ làm, và bạn cũng có thể sử dụng nó để tạo ra các câu mới. Và đôi khi chúng ta đã viết x1 và x2 ở đây. Trong đó, trong ví dụ này, x2 sẽ bằng y1 hoặc bằng y mũ 1 chỉ là phản hồi, nhưng x1, x2, vân vân không quan trọng. Vì vậy, để làm rõ điều này cho slide này, bỏ những phần này đi, trong đó x1 có thể là vector toàn số 0 và x2, x3 chỉ là đầu ra trước đó mà bạn đang tạo. Vì vậy, đó là mô hình ngôn ngữ. Mô hình dịch máy trông như sau. Tôi sẽ sử dụng một vài màu khác nhau, màu xanh lá cây và màu tím, để lần lượt biểu thị mạng mã hóa màu xanh lá cây và mạng giải mã màu tím. Và bạn nhận thấy rằng mạng giải mã trông khá giống với mô hình ngôn ngữ mà chúng ta đã có ở trên. Vì vậy, mô hình dịch máy rất giống với mô hình ngôn ngữ, ngoại trừ việc thay vì luôn bắt đầu với vector toàn số 0, nó thay vào đó có một mạng mã hóa tìm ra một số biểu diễn cho câu đầu vào, và sau đó lấy câu đầu vào đó, và bắt đầu mạng giải mã với một biểu diễn của câu đầu vào thay vì với biểu diễn của toàn số 0. Vì vậy, đó là lý do tại sao tôi gọi đây là một mô hình ngôn ngữ có điều kiện. Và thay vì mô hình hóa xác suất của bất kỳ câu nào, bây giờ nó đang mô hình hóa xác suất của, ví dụ, bản dịch tiếng Anh đầu ra, có điều kiện trên một số đầu vào, câu tiếng Pháp. Vì vậy, nói cách khác, bạn đang cố gắng ước tính xác suất của một bản dịch tiếng Anh. Ví dụ, cơ hội là gì để bản dịch là Jane đang đến thăm châu Phi vào tháng 9, nhưng có điều kiện trên các câu tiếng Pháp đầu vào. Ví dụ, vậy đây thực sự là xác suất của một câu tiếng Anh có điều kiện trên một câu tiếng Pháp đầu vào. Đó là lý do tại sao nó là một mô hình ngôn ngữ có điều kiện. Bây giờ, nếu bạn muốn áp dụng mô hình này để thực sự dịch một câu từ tiếng Pháp sang tiếng Anh cho câu tiếng Pháp đầu vào này, mô hình có thể cho bạn biết xác suất của các bản dịch tiếng Anh tương ứng khác nhau là gì, đúng không? Vì vậy, đây là x là câu tiếng Pháp, và điều này bây giờ cho bạn biết xác suất của các bản dịch tiếng Anh khác nhau của đầu vào tiếng Pháp đó. Điều bạn không muốn là lấy mẫu đầu ra một cách ngẫu nhiên. Nếu bạn lấy mẫu từ ngữ từ phân phối này, P của Y cho trước X, có thể một lần bạn nhận được một bản dịch khá tốt, Jane đang đến thăm châu Phi vào tháng 9, nhưng có thể lần khác bạn nhận được một bản dịch khác, Jane sẽ đến thăm châu Phi vào tháng 9. Nghe hơi kỳ cục, nhưng không phải là một bản dịch tệ, chỉ là không phải là tốt nhất, và đôi khi, chỉ do may mắn, bạn nhận được các bản dịch tệ khác. Vào tháng 9, Jane đã đến thăm châu Phi, và có lẽ chỉ do may mắn, đôi khi bạn lấy mẫu được một bản dịch thực sự tệ. Bạn người châu Phi chào đón Jane vào tháng 9. Vì vậy, khi bạn đang sử dụng mô hình này cho dịch máy, bạn không cố gắng lấy mẫu ngẫu nhiên từ phân phối này. Thay vào đó, điều bạn muốn là tìm một câu tiếng Anh Y tối đa hóa xác suất có điều kiện đó. Vì vậy, trong việc phát triển một hệ thống dịch máy, một trong những điều bạn cần làm là đưa ra một thuật toán có thể thực sự tìm ra giá trị của Y mà tối đa hóa số hạng này ở đây. Thuật toán phổ biến nhất để làm điều này, được gọi là tìm kiếm theo chùm, là một thứ bạn thấy trong video tiếp theo. Nhưng trước khi chuyển sang mô tả tìm kiếm theo chùm, bạn có thể tự hỏi tại sao không chỉ sử dụng tìm kiếm tham lam. Vậy tìm kiếm tham lam là gì ạ? Tìm kiếm tham lam là một thuật toán từ khoa học máy tính nói rằng để tạo ra từ đầu tiên, chỉ cần chọn bất kỳ từ đầu tiên nào có khả năng xảy ra nhất theo mô hình ngôn ngữ có điều kiện của bạn, theo mô hình dịch máy của bạn. Và sau khi đã chọn từ đầu tiên,
Bạn sẽ chọn bất kỳ từ thứ hai nào có vẻ có khả năng xảy ra nhất, và sau đó chọn từ thứ ba có vẻ có khả năng xảy ra nhất trong thuật toán này, được gọi là tìm kiếm tham lam. Và điều bạn thực sự muốn là chọn toàn bộ chuỗi từ Y1, Y2 cho đến YT có mũ ở đó, để tối đa hóa xác suất đồng thời của toàn bộ thứ đó. Và hóa ra phương pháp tham lam, nơi bạn chỉ chọn từ đầu tiên tốt nhất, và sau đó sau khi đã chọn từ đầu tiên tốt nhất, cố gắng chọn từ thứ hai tốt nhất, và sau đó, cố gắng chọn từ thứ ba tốt nhất. Phương pháp đó không thực sự hiệu quả. Để minh họa điều đó, chúng ta hãy xem xét hai bản dịch sau. Bản dịch đầu tiên là một bản dịch tốt hơn. Vì vậy, hy vọng rằng, trong mô hình dịch máy của chúng ta, nó sẽ nói rằng P của Y cho trước X cao hơn cho câu đầu tiên. Đó chỉ là một bản dịch tốt hơn, ngắn gọn hơn của đầu vào tiếng Pháp. Và bản dịch thứ hai không phải là một bản dịch tồi, chỉ là nó dài dòng hơn, có nhiều từ không cần thiết hơn. Nhưng nếu thuật toán đã chọn Jane is là hai từ đầu tiên, vì going là một từ tiếng Anh phổ biến hơn, có lẽ cơ hội của Jane is going cho trước đầu vào tiếng Pháp. Điều này thực sự có thể cao hơn cơ hội của Jane is visiting cho trước câu đầu vào, câu tiếng Pháp đầu vào. Và vì vậy, rất có thể nếu bạn chỉ chọn từ thứ ba dựa trên bất cứ điều gì tối đa hóa xác suất chỉ của ba từ đầu tiên, bạn sẽ kết thúc bằng cách chọn tùy chọn số 2. Nhưng điều này cuối cùng dẫn đến một câu kém tối ưu hơn, một câu kém hay hơn như được đo bằng mô hình này cho P cho trước X. Tôi biết đây có thể là một lập luận hơi vu vơ, nhưng đây là một ví dụ về một hiện tượng rộng lớn hơn, nơi nếu bạn muốn tìm chuỗi các từ Y1, Y2 cho đến từ cuối cùng mà cùng nhau tối đa hóa xác suất, thì không phải lúc nào cũng tối ưu khi chỉ chọn từng từ một. Và tất nhiên, tổng số tổ hợp từ trong một câu tiếng Anh là rất lớn theo cấp số nhân. Vì vậy, nếu bạn chỉ có 10.000 từ trong một từ điển, và nếu bạn đang xét các bản dịch dài tối đa 10 từ, thì có 10.000 mũ, 10 câu có thể có là 10 từ. Chọn từ vựng có kích thước. Từ điển có kích thước 10.000 từ. Vì vậy, đây chỉ là một không gian rộng lớn của các câu có thể, và không thể liệt kê tất cả chúng. Đó là lý do tại sao điều phổ biến nhất cần làm là sử dụng một thuật toán tìm kiếm gần đúng. Và những gì một thuật toán tìm kiếm gần đúng làm là nó sẽ cố gắng. Nó sẽ không phải lúc nào cũng thành công, nhưng nó sẽ cố gắng chọn câu Y tối đa hóa xác suất có điều kiện đó. Và mặc dù không có gì đảm bảo sẽ tìm thấy giá trị của Y tối đa hóa điều này, nhưng nó thường làm đủ tốt. Vì vậy, để tóm tắt, trong video này, bạn đã thấy dịch máy có thể được đặt ra như thế nào như một bài toán mô hình hóa ngôn ngữ có điều kiện. Nhưng một khác biệt lớn giữa điều này và các bài toán mô hình hóa ngôn ngữ trước đó là thay vì muốn tạo ra một câu một cách ngẫu nhiên, bạn có thể muốn cố gắng tìm câu tiếng Anh có khả năng xảy ra nhất, bản dịch tiếng Anh có khả năng xảy ra nhất. Nhưng tập hợp tất cả các câu tiếng Anh có độ dài nhất định là quá lớn để liệt kê hết. Vì vậy chúng ta phải dùng đến một thuật toán tìm kiếm. Vậy thì chúng ta hãy chuyển sang video tiếp theo, nơi bạn tìm hiểu về thuật toán tìm kiếm theo chùm.